Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh một người phụ nữ dẫm chân lên hành lý rồi ngủ trên tàu đang thu hút được rất nhiều sự quan tâm của cư dân mạng. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đã không ít vụ việc tranh giành ghế trên tàu, xe buýt được chia sẻ lên mạng xã hội khiến ai nấy đều ngán ngẩm. Mới đây, mạng xã hội lại xôn xao chia sẻ câu chuyện về một người phụ nữ ngang nhiên chiếm ghế trên tàu hỏa. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết trên chuyến tàu này đi từ Hà Nội về Nha Trang, người phụ nữ ngồi ngủ trên tàu không cho người ngồi cạnh di chuyển vào trong. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cụ thể câu chuyện được chia sẻ. Trên tàu, người phụ nữ ngồi chắn ngang, không cho người khác vào ghế bên trong. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhân viên trên tàu gọi dậy nhưng cô ta không thưa, giả vờ ngất xỉu. Nhân viên tàu xuống kiểm tra sức khỏe, đo huyết áp cho khách này thì vẫn thấy mọi thứ vẫn bình thường. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhân viên tiếp tục bóp mồm, vạch mắt thì người phụ nữ vẫn cứ nhắm lại, giả vờ ngất xỉu. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bị 4 đến 5 nhân viên tàu đưa ra khỏi ghế, khách vẫn cứ nhất quyết ôm khư ghế mà mắt vẫn chưa bao giờ chịu mở ra. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả toa tàu bức xúc nhưng rồi nhân viên tàu cũng chào thua. Cuộc đời lắm con người kỳ cục. Nhân viên có mặt trên toa tàu đến can thiệp cũng bất thành. Theo đó, trên tàu có 2 ghế một dãy, nhưng người phụ nữ này lại ngồi ghế ngoài và ngăn cản việc người ngồi phía trong đi vào. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc cho đã có sự can thiệp của đoàn tiếp viên nhưng người phụ nữ này vẫn thản nhiên ngủ như không có chuyện gì xảy ra. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thậm chí, sợ hành khách có vấn đề, các nhân viên tàu còn đến đo huyết áp cho người phụ nữ này nhưng vẫn ổn. Họ đã cố bế chị ra khỏi vị trí nhưng vẫn chẳng thay đổi được tình hình gì. Nhiều người trên xe vô cùng khó hiểu vì sao người phụ nữ này lại ngồi lì như thế ở ghế bên ngoài, không để hành khách phía trong được vào chỗ ngồi của mình. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ngay sau khi câu chuyện được chia sẻ lên mạng xã hội đã thu hút được rất nhiều sự quan tâm của cư dân mạng. Hầu hết mọi người đều cảm thấy bức xúc với hành vi kém duyên của người phụ nữ này. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Liên quan đến sự việc này, anh Lương, trưởng tàu khách, đoàn tiếp viên đường sắt Phương Nam, người có mặt ngay tại thời điểm xảy ra vụ việc cho hay, nữ hành khách trên có tên là Nguyễn Thị Lý, chị ấy đi từ Hà Nội về Nha Trang. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trên đường đi, thấy chị ấy có vẻ như gặp sự cố về sức khỏe nên tôi đã cử nhân viên y tế tới để hỗ trợ. Sau khi kiểm tra, mọi thông số về huyết áp, nhịp tim đều bình thường. Tôi đã cho gọi người nhà của chị ấy ở Nha Trang để thông báo sự việc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người nhà đã phản hồi là chị Lý bị bệnh, không có gì nghiêm trọng nhưng hay tái phát đột ngột làm chị ấy gần như bất động. Cụ thể thế nào tôi không biết. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người nhà còn tha thiết mong chúng tôi hỗ trợ cho chị ấy về đến Nha Trang an toàn rồi họ sẽ ra đón. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nên tôi tiếp tục gọi anh em tổ tàu tới chăm sóc, theo dõi chị ấy. Một số hành khách đến sau, chưa rõ câu chuyện thế nào đã vội chụp ảnh và đăng lên mạng kể xấu. Tôi thấy nhiều người mắng chị ấy quá nên rất bất bình. Sự thật đây chỉ là hiểu lầm. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Hiện câu chuyện vẫn đang gây xôn xao trên các trang mạng xã hội. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng.